Xin chào các bạn đã đến với Vlog không quần. Mục tiêu của mình khi làm vlog này là giúp các bạn du học sinh, đặc biệt là các bạn ở Mỹ thành công trong việc interview để kiếm được job và internship mà các bạn mong muốn. Trong vlog này, mình sẽ nói về các lỗi mà du học sinh Việt Nam thường mắc phải khi interview. Xin được giới thiệu qua một chút về bản thân. Mình hiện tại đang công tác về mảng quản lý hệ thống thông tin cho một ngân hàng đầu tư. Và mình cũng đã từng mài đũng quần trên ghế nhà trường tại Mỹ và lết xác đi interview rất là nhiều. Cho nên mình cũng rất hiểu niềm khao khát chính đáng để có một công việc như ý tại Mỹ sau khi tốt nghiệp của một bộ phận không nhỏ các du học sinh. Mình đã từng interview với các công ty từ lớn đến nhỏ và chủ yếu nằm trong lĩnh vực Accounting and Finance. Nên những kinh nghiệm mình trao đổi có thể sẽ hơi bị hạn chế trong hai lĩnh vực này. Mong các bạn thông cảm. Còn bây giờ chúng ta hãy mổ xẻ những lỗi hay mắc phải khi interview nhé. Hi, how's it going? My name is Phúc. Nice meeting you. Hi, it's very nice to meet you. So, tell me more about yourself. Hi, so my name is Phúc Đạt Bích. I am currently majoring in E&P, Eat and Play, at the School of Life. Previously, I had a chance to intern with THP Company, which is a great firm in Vietnam, where I was able to learn, really how to deal with vendors and customers and make them happy. Câu hỏi này theo mình thực ra là câu hỏi quan trọng nhất trong toàn bộ cuộc interview. Dù là lúc vào cuộc thì bạn có hơi ngực như thế này. Nhưng nếu như bạn trả lời không tốt, giống như anh chàng kể trên thì kết cục sẽ giống như tạo đột biến cao, nhưng bây giờ là cơ hội dành cho đội tuyển Thái Lan. Đưa căng ngang, rất tiếc đã có một pha đưa lưới nhà. Tỷ số. Đối với câu hỏi này, thay vì đọc lại resume cho người phỏng vấn nghe, bạn nên tạo ra một câu chuyện thú vị cho chính mình. Tạo nên một dòng chảy mạch lạc cho câu chuyện tại sao bạn lại muốn học ngành nghề bạn chọn, và quan trọng hơn là tại sao bạn lại muốn ứng tuyển. Một ví dụ đơn giản là câu chuyện của mình như sau. Ngắn gọn thì mình nói là hồi ở quê thì bố mẹ mình rất là nghiêm khắc, không cho mình nhiều tiền tiêu vặt nên mình luôn phải nghĩ cách xoay ra tiền. Mình nhận thấy hồi bé đá bóng nhựa với trẻ con trong xóm thì rất hay bị xịt, tỷ lệ thay bóng rất là cao nên mình quyết định mở hàng bán bóng nhựa, và thực ra là khá thành công do bán giá thấp hơn và có một mạng lưới khách hàng thân quen, chính là những người bạn cùng chơi bóng. Từ đó thì mình nhận ra là mình muốn học về kinh doanh. Khi mình quản lý cái shop nhỏ như vậy thì mình rất thích thú trong việc quản lý dòng tiền. Thế nên lúc ở đại học mình cũng học về tài chính vì mình nhận ra là mình rất đam mê làm việc với những con số cũng như học cách quản lý đồng tiền. Thế nên mình rất muốn có một công việc trong ngành tài chính để giúp mình học hỏi thêm nữa về cách quản lý tiền. And why would you want to work for us? Well, I don't know. You are a very prestigious firm, so it'll be an honor to be able to join you. And you pay the big bucks, right? Yeah, I guess that's about it. Cách mà các bạn tiếp cận câu hỏi này cũng giống như các bạn nam thì cô gái vậy. Sẽ có nhiều lúc các bạn bị hỏi sao anh lại thích em mà không phải là thích người khác. Việc nói những lời có cánh thì là điều tất nhiên rồi. Thế nhưng nếu những lời có cánh đó không những chỉ mang tính chung chung mà còn mang tính cụ thể thì sự hiệu quả nó đem lại sẽ cao hơn rất là nhiều. Đây là một câu hỏi mà bạn nên chuẩn bị trước rất là kỹ càng. Những lý do mà bạn có thể nói thì là như sau. Thứ nhất, nếu như công ty bạn đang ứng tuyển là một công ty lớn toàn cầu thì bạn có thể nói với tư cách là một du học sinh, bạn rất muốn có một trải nghiệm quốc tế khi có cơ hội làm những project mang tính toàn cầu hay được luân chuyển giữa các chi nhánh của công ty trên thế giới. Thứ hai, nếu như bạn biết ai đó trong network của bạn đang làm việc ở những công ty này thì còn gì tuyệt vời hơn nữa. Bạn có thể nói rằng qua những lần nói chuyện với anh B, chị C, đặc biệt nếu bạn nói cụ thể bạn rằng là
bạn gặp họ trong hoàn cảnh nào hoặc là họ làm bộ phận nào thì càng tốt, vì nó chứng tỏ là bạn thực sự biết họ. Và qua những lần nói chuyện như vậy thì bạn học được rằng công ty sẽ là một môi trường rất tốt để phát triển sự nghiệp lâu dài. Công ty nào mà chẳng thích nghe điều này, vì đơn giản là họ còn mong gì hơn một người sẵn sàng gắn bó với họ lâu dài. Cuối cùng, nếu bạn bỏ thời gian nghiên cứu về công ty trên thời sự và trên báo chí thì từ việc phân tích những tin tức gần đây, bạn có thể nhặt nhạnh được ra những chi tiết đáng chú ý để nói trong interview. Điều này sẽ được đánh giá cao vì chứng tỏ bạn đã thực sự dành thời gian để nghiên cứu về công ty. So, could you tell me more about your strengths and weaknesses? So firstly, I think I am a very good-looking person. I have the vibe, the vibe of the alpha leader who attract people to me, I think I can add great value by representing the firm to interact with clients. Secondly, I think I am great with singing. Do you want to hear me singing? My weakness? I got no weakness. One of my biggest weakness is I am always striving for perfection. I'm actually a very weak person when it comes to emotions. 5 years ago, I broke up with my girlfriend and I still can't forget her. I'm really sorry to hear that. Câu hỏi về sở trường và sở đoản này bao giờ cũng nằm trong danh sách những câu hỏi mang tính khó chịu nhất. Tuy nhiên, nếu chịu khó đầu tư thời gian một chút thì bạn có thể tạo ra những câu trả lời mang tính sáng tạo mà vẫn truyền tải được thông điệp mà nhà tuyển dụng muốn nghe. Điều quan trọng đầu tiên là bạn phải nói về điểm mạnh và điểm yếu liên quan đến công việc. Các công ty thì thường không quan tâm đến đời sống cá nhân của bạn đâu, mà họ quan tâm đến việc sở trường và sở đoản trong phong cách làm việc của bạn như thế nào. Quan trọng không kém, khi nói về điểm mạnh cũng như điểm yếu, bạn nên có những ví dụ hay câu chuyện để minh họa. Điều đó sẽ làm cho nhà tuyển dụng nhớ bạn hơn rất nhiều so với những ứng viên khác chỉ biết liệt kê. Ví dụ như khi nói về điểm mạnh của bản thân thì mình nói là mình có khả năng tính toán và làm việc với những con số rất là tốt, cũng như mình có một khát khao tìm ra lời giải đáp cho mọi vấn đề. Cái này là điểm mạnh của mình từ khi bẩm sinh. Và để minh chứng thì mình kể rằng là lúc mình chỉ khoảng vài tuổi mới đi học mẫu giáo thôi thì mọi người trong nhà nhận ra rằng mình có một năng khiếu về tính toán, giải đố mẹo nên họ luôn luôn đố mình. Năm mình học lớp 1, có một ông chú từ quê lên rất muốn đánh đố đã hỏi mình rằng trên cành cây có 4 con, chú cầm súng bắn rụng một con chim, hỏi còn mấy con chim. Mình nghĩ vài giây rồi trả lời là không còn con nào cả. Chú mình vặn là tại sao, không phải 4 trừ 1 bằng 3 hay sao? Cơ mà cháu nghĩ không con nào đủ ngu ở lại cho chú bắn tiếp đâu chú ạ. Khi mình nói đến đây thì đa phần những người phỏng vấn đều hoặc là mỉm cười hoặc là cười phá lên. Khi bạn kể cho họ những câu chuyện dí dỏm để minh họa cho điểm mạnh hoặc điểm yếu của bạn, bạn sẽ vẽ lên bức tranh rằng bạn là một con người với những điểm nhấn trong tâm trí của người phỏng vấn, chứ không đơn thuần là một tờ giấy resume trước mặt họ nữa. Vì thời gian có hạn nên mình chỉ có thể tóm tắt những câu hỏi mang tính then chốt đến thành công của một cuộc interview. Đặc biệt cảm ơn đến người cộng sự Christina đã hỗ trợ mình đắc lực trong việc làm nên vlog này. Năm hết Tết đến, mình xin chúc các bạn du học sinh có một mùa Giáng sinh và năm mới vui vẻ. Và đặc biệt xin chúc các bạn sẽ đạt được job và internship mơ ước trong năm mới nhé.